Giữa núi Nưa mịt sương ở Cửu Chân, hàng ngàn tráng sĩ dày dạn sương gió đồng loạt quỳ rạp. Trước mặt họ không phải một vị vua hay một danh tướng râu dài, đó là một thiếu nữ mới 19 tuổi. Khi người anh trai Triệu Quốc Đạt tử trận, lẽ ra cuộc khởi nghĩa phải tan rã theo quy luật của lịch sử. Nhưng không, họ chọn quỳ xuống trước em gái ông, Triệu Thị Trinh. Tại sao? Vì họ đã thấy cô đứng vững giữa cơn mưa tên của quân Ngô khi tất cả đã tháo chạy. Cùng lúc đó, tại kinh đô Kiến Nghiệp cách đó hàng ngàn dặm, một bản tấu khẩn làm rụng rời tay chén của hoàng đế Tôn Quyền. Toàn bộ hệ thống cai trị tại Giao Châu đang sụp đổ dây chuyền. Kẻ đang xé nát đế chế Đông Ngô hùng mạnh không phải một đạo quân từ phương Bắc, mà là Lệ Hải Bà Vương, một cái tên mà quân lính Đông Ngô chỉ dám nhắc đến với sự kinh hãi tột độ. Tại sao một thiếu nữ 19 tuổi lại có thể khiến một triều đại từng dự uy danh từ thời Xích Bích phải run rẩy? Câu trả lời nằm ở năm 248, thời điểm nhà Ngô cần tài nguyên nhất cho cuộc chiến giành giật thiên hạ với Ngụy và Thục. Giao Châu lúc này trở thành cái kho tài nguyên bị vắt kiệt. Mỗi viên ngọc trai gửi về Kiến Nghiệp là một mạng người dưới đáy biển. Mỗi tập ngà voi là một gia đình ly tán trong rừng sâu. Quan lại Đông Ngô không chỉ cướp tài sản, họ tìm cách bẻ gãy các cấu trúc xã hội bản địa, ép những chuẩn mực cũ phải phục tùng xiềng xích mới. Sự phẫn nộ đã tích tụ như một lò áp suất, và gia đình họ Triệu chính là điểm bùng nổ. Triệu Thị Trinh, một thiếu nữ thuộc tầng lớp hào trưởng tinh hoa, thay vì chọn cuộc sống tỳ thiếp an phận, đã chọn một con đường mà thời bấy giờ coi là nghịch thiên. Khi người anh khuyên bà đi lấy chồng để lánh nạn, Triệu Thị Trinh đã để lại một câu nói mà 18 thế kỷ sau vẫn còn làm rúng động lòng người. Tôi muốn cưỡi cơn gió mạnh, đạp luồng sóng dữ, chém cá kình ở Biển Đông, chứ không thèm cúi đầu khom lưng làm tỳ thiếp cho người ta. Nghe như thơ, nhưng người Ngô nghe là hiểu. Đó là một bản tối hậu thư. Cá tình là họ, sóng dữ là thời cuộc. Một tối hậu thư được gửi đi bằng chất thơ. Bà không tìm một chỗ ẩn náu, bà thông báo về sự trỗi dậy của một vương quyền mới. Ngay sau đó, bà rời nhà tiến thẳng lên núi Nưa. Chỉ có kỷ luật, huấn luyện và máu. Hơn 1.000 tráng sĩ được tôi luyện bài bản trong lòng hang động, biến núi rừng Thanh Hóa thành một pháo đài bất khả xâm phạm trước khi quân Ngô kịp nhận ra họ đang đối đầu với điều gì. Nhưng một đạo quân được tôi luyện trong hang tối không thể mãi ẩn mình dưới bóng cây rừng. Với Triệu Thị Trinh, núi Nưa là bàn đạp, không phải nơi trú ẩn. Bà hiểu rằng nếu chỉ đứng yên, rừng sâu sẽ trở thành nấm mồ. Lính Ngô sẽ siết chặt vòng vây, cắt đứt nguồn lương và biến nghĩa quân thành những kẻ trốn chạy mòn mỏi. Muốn xóa bỏ danh xưng giặc cỏ để trở thành chủ nhân của vùng đất này, bà buộc phải sở hữu một biểu tượng quyền lực thực thụ. Ngay khi hàng ngàn gươm giáo vừa quy phục dưới chân mình, vị nữ chủ soái trẻ tuổi ban ra mệnh lệnh đầu tiên làm đảo lộn mọi tính toán của kẻ thù. Chúng ta không trốn nữa, chúng ta sẽ đánh thẳng vào trái tim của chúng. Mục tiêu là thành Tư Phố, yết hầu chính trị của nhà Ngô tại quận Cửu Chân. Bà hiểu rằng, để thắng một đế chế, bạn phải tiêu diệt biểu tượng quyền lực của họ ngay tại thực địa. Tiếng tù và bằng sừng bò vang dội khắp thung lũng. Truyền thuyết kể, bà mặc giáp vàng, cài châm vàng, cưỡi voi trắng, dẫn đầu một khối quân như bão rừng bắt đầu tràn xuống đồng bằng. Quân Ngô ở Tư Phố, trong sự ngạo mạn của mình, vẫn tin rằng thành cao hào sâu sẽ cứu được họ. Họ không biết rằng một mũi dùi voi người đang nghiền nát mọi chướng ngại trên đường đi, và nó sẽ không dừng lại cho đến khi toàn bộ Giao Châu náo động. Những bức tường đá của Tư Phố liệu có chịu nổi sức nặng của những tháp chiến trên lưng voi? Và lối đánh nào đã khiến những chiến binh dạn dày nhất của Đông Ngô phải mất vía?
Chào mừng bạn đến với Sử Việt chưa kể. Hôm nay, chúng ta sẽ lật lại những trang hồ sơ đầy bụi bặm và máu của năm 248, nơi một người phụ nữ đã làm đảo lộn hoàn toàn bàn cờ chính trị của một đế chế hùng mạnh. Kẻ thù khiếp nhược gọi bà là Lệ Hải Bà Vương, nhưng nhân dân và sử sách Việt Nam lại đời đời ghi tạc một danh xưng bất tử, bà Triệu. Thành Tư Phố năm 248 không chỉ là một pháo đài, nó là bộ não điều hành toàn bộ quận Cửu Chân, là nơi tập trung binh lực có tổ chức nhất của Đông Ngô tại vùng đất này. Quan lại nhà Ngô tin rằng dù khởi nghĩa có lan rộng thì trước thành cao, hào sâu và những đội cung nỏ thiện chiến, mọi đợt tấn công của nghĩa quân sẽ sớm bị bẻ gãy. Nhưng họ đã sai lầm khi đánh giá đối thủ theo những lý thuyết quân sự của phương Bắc. Thứ đang tiến về phía Tư Phố không phải là một đám đông hỗn loạn, mà là một đội quân mang theo thứ mà bộ binh Ngô sợ nhất. Quân Ngô không hề thụ động. Các ghi chép truyền lại từ phía đối phương cho thấy họ đã thử mọi cách để ngăn chặn, từ việc dựng hàng rào cọc nhọn đến dội mưa tên, hòng làm hoảng loạn bầy voi. Nhưng đây chính là lúc sai lầm của họ lộ rõ. Bà Triệu không chỉ tung voi ra như một bầy thú dữ, bà biến chúng thành những tháp chiến thực thụ. Giữa địa hình sình lầy của quận Cửu Chân, ngựa chiến phương Bắc trở nên vụng về, còn lính bộ binh dễ dàng bị chia cắt. Những khối thịt khổng lồ với lớp da dày như một lớp giáp tự nhiên lầm lũi tiến lên, nghiền nát nhiều lớp chướng ngại và khiên đồng. Khoảnh khắc quân Ngô thực sự vỡ trận không phải khi nhìn thấy voi, mà là khi họ nhận ra tên bắn ra từ cung nỏ của mình hoàn toàn vô hại trước lớp tháp chiến che chắn trên lưng voi. Trong khi từ trên cao, nghĩa quân có thể dội tên xuống ngay giữa lòng địch. Đây không chỉ là đánh thành, đây là đập vỡ hệ thống thần kinh của một đạo quân. Giữa khói lửa của trận Tư Phố, hình ảnh bà Triệu hiện lên như một thực thể bước ra từ huyền thoại. Truyền thuyết kể rằng bà mặc áo giáp vàng, cài châm vàng, đi guốc ngà giữa trận tiền. Trong khi đó, ghi chép từ phía bên kia lại nhấn mạnh đến nỗi kinh hãi tột độ trước một nữ vương điều khiển tượng binh một cách thần sầu. Đừng nhìn đây như một sự trưng diện. Giữa bùn lầy và máu lửa, bộ giáp vàng rực rỡ dưới ánh mặt trời là một chiến thuật định vị quyền lực. Đi guốc ngà trên đầu voi chiến là cách bà khẳng định: ta không phải kẻ trốn chạy, ta là chủ nhân đang lấy lại vùng đất của mình. Vẻ lộng lẫy quyền quý đối lập với sức mạnh tàn khốc của bầy voi đã bẻ gãy ý chí kháng cự cuối cùng của quân Ngô. Thành Tư Phố bị chấn động và nhanh chóng bị đánh thủng. Việc mất đi trị sở đầu não khiến hệ thống cai trị tại Cửu Chân hoàn toàn tê liệt vai trò điều hành. Các quan lại đô hộ, kẻ bị giết, người bỏ chạy, để lại một khoảng trống quyền lực khổng lồ. Sự kiện Tư Phố giống như một nhát dao cắt đứt huyết mạch quân sự của Đông Ngô tại phương Nam, khiến tầm ảnh hưởng của khởi nghĩa lan rộng ra nhiều quận huyện lân cận. Toàn bộ Giao Châu náo động, tin tức này bay về Kiến Nghiệp nhanh như một tia sét. Tôn Quyền bấy giờ mới nhận ra, người phụ nữ ở Cửu Chân không phải một mối lo nhất thời, mà là một mối đe dọa có thể lật đổ sự hiện diện của Đông Ngô tại đây. Đỉnh cao của vinh quang thường đi kèm với những bóng ma tàn khốc nhất, và Đông Ngô sẽ không để mất tài nguyên của mình một cách dễ dàng. Tại Kiến Nghiệp, một nhân vật lão luyện đã được chọn để đặt dấu chấm hết cho cuộc khởi nghĩa này. Hắn không dùng gươm giáo để đấu với voi chiến, mà dùng thứ vũ khí đáng sợ hơn nhiều: vàng bạc và sự phản bội. Và đáng sợ nhất, hắn biết chính xác phải mua ai trong hàng ngũ của bà. Khi các quan cai trị sở tại bất lực và thành Tư Phố thất thủ, Tôn Quyền hiểu rằng gươm giáo thông thường đã vô dụng. Hắn tung ra quân bài chiến lược cuối cùng, Lục Dận. Lục Dận không phải một võ tướng hữu dũng vô mưu. Hắn là hậu duệ của dòng họ Lục lẫy lừng, cháu ruột của danh tướng Lục Tốn, người từng đánh bại đại quân Thục tại Di Lăng. Lục Dận mang đến Giao Châu không chỉ có 8.000 quân viện binh tinh nhuệ, mà còn mang theo một cái đầu lạnh lùng của một chính trị gia.
Hắn đứng trên bong thuyền, nhìn vào dải đất Cửu Chân đang rực lửa và hiểu rằng muốn dập tắt ngọn lửa này không phải là đổ thêm máu mà là rút sạch củi. Lục Dận triển khai một chiến thuật mà người đời sau gọi là uy ân tịnh thi, vừa dùng uy lực quân sự để bao vây, vừa dùng ơn huệ kinh tế để phân rã. Hắn hiểu điểm yếu chết người của mọi cuộc nổi dậy. Liên minh hào tộc luôn có những vết nứt của quyền lợi. Thay vì xua quân vào rừng chết chóc, Lục Dận cho dựng những lều trại nguy nga ngay sát vùng kiểm soát của nghĩa quân. Nhưng thay vì lính cầm kích, hắn cho các quan văn đứng đó với những hòm vàng, những xấp lụa là và quan trọng nhất, những tờ sắc phong. Lục Dận bắt đầu gửi thư cho từng hào trưởng địa phương. Nội dung không phải là lời đe dọa mà là một lời mời chào đầy toan tính. Nếu rời bỏ 3 triệu, các ngươi sẽ được giữ nguyên ruộng đất, được ban tước hầu của nhà Ngô và gia tộc các ngươi sẽ được bảo hộ vĩnh viễn. Đây chính là lúc thực tế lịch sử hiện lên tàn nhẫn nhất. Các hào trưởng, những người vốn ủng hộ 3 triệu vì quyền lợi địa phương, bắt đầu dao động. Trong mắt họ, 3 triệu là khí tiết, là tự do. Nhưng Lục Dận lại mang đến sự đảm bảo cho sinh tồn của cả họ tộc. Từng người một, những hào trưởng có sức ảnh hưởng bắt đầu âm thầm rút lui. Họ chọn cách nguy hiểm hơn cả phản bội công khai, cắt đứt nguồn cung. Những con đường bí mật tiếp lương từ làng bản lên núi bị chặn đứng. Những thông tin về hướng di chuyển của quân Ngô bị bóp méo. Bà Triệu, từ một vị nữ vương được muôn dân vây quanh, đột nhiên thấy mình bị bao vây bởi sự im lặng đáng sợ. Quân đội của bà vẫn dũng cảm, nhưng họ bắt đầu phải ra trận với những cái bụng đói và sự hoài nghi len lỏi trong hàng ngũ. Khoảnh khắc đen tối nhất của cuộc đối đầu này là khi Lục Dận dùng chính những người bản địa để đánh người Việt. Hắn mua chuộc những kẻ thông thuộc địa hình để dẫn đường cho quân viện binh đánh úp vào các kho lương dự trữ cuối cùng. Nhưng đòn hiểm nhất lại là cuộc chiến tâm lý. Lục Dận biết rằng sức mạnh của bà Triệu nằm ở hình tượng nữ vương không khuất phục. Trong các ghi chép phía bên kia và cả những giai thoại về sau, bắt đầu xuất hiện những mô tả kỳ dị, quái đản về ngoại hình của bà. Thực tế, đây là một chiến dịch tuyên truyền bẩn có hệ thống nhằm hạ thấp nhân phẩm và biến một vị anh hùng trong mắt dân gian thành một thực thể đáng sợ, xa lạ. Hắn không chỉ muốn chiếm đất, hắn muốn hủy hoại biểu tượng. Đến cuối năm ấy, Lục Dận đã hoàn thành một vòng vây không có kẽ hở. Hắn không cần đánh những trận lớn tốn kém, hắn chỉ cần đợi. Quân viện binh của hắn thản nhiên ăn no ngủ kỹ, trong khi nghĩa quân của bà Triệu bị dồn lên một đỉnh núi khô cằn. Mỗi ngày trôi qua, niềm tin của binh sĩ bị bào mòn bởi đói khát và những tin đồn thất thiệt. Bà Triệu nhận ra rằng kẻ thù của bà bây giờ không phải là những thanh gươm của người Ngô, mà là sự toan tính lạnh lùng của những người từng thề thốt đi theo bà. Một sự cô đơn tột độ bao trùm lấy người phụ nữ ở độ tuổi đôi mươi rực rỡ nhất. Núi Tùng lúc này không còn là một cứ điểm quân sự, nó giống như một ốc đảo cô độc giữa biển người của Đông Ngô. Dưới chân núi, 8.000 quân viện binh của Lục Dận dàn trận tầng tầng lớp lớp. Ánh lửa trại của quân Ngô thắp sáng cả một vùng. Khói nấu cơm thơm nức bay lên như một đòn tra tấn vào bụng những người lính nghĩa quân đã nhịn đói nhiều ngày. Trên đỉnh núi, bà Triệu đứng giữa những người anh em cuối cùng. Họ không còn là một đạo quân giáp vàng rực rỡ của trận Tư Phố. Họ là những chiến binh rách rưới, vết thương chồng chất, nhưng đôi mắt vẫn quắc thước nhìn về phía kẻ thù. Hãy hình dung sự im lặng trên đỉnh núi Tùng. Không tiếng voi gầm, không tiếng tù và, chỉ có tiếng gió rít qua khe đá. Sự im lặng đó nặng nề hơn mọi tiếng thét lâm trận, vì nó mang theo hơi thở của sự kết thúc. Lục Dận là một kẻ tàn nhẫn theo cách tinh vi nhất. Hắn không cho quân tràn lên núi để giết chóc ngay lập tức. Thay vào đó, hắn thực hiện một cuộc vây hãm tâm lý. Hắn cho những hào trưởng đã hàng phục đứng dưới chân núi xướng gọi qua những ống đồng, gào tên những người đang cố thủ phía trên. Họ hứa hẹn về sự khoan hồng, về những bữa ăn no, về việc được đoàn tụ với gia đình.
Lục Dận muốn bà Triệu nhìn thấy sự tan rã của niềm tin trước khi nhìn thấy sự sụp đổ của quân đội. Hắn muốn bắt sống Lệ Hải bà Vương không phải để chém đầu, mà để đưa bà về kiến nghiệp như một món hàng trưng bày. Hắn muốn Tôn Quyền thấy rằng ngay cả biểu tượng kiêu hãnh nhất của người bản địa cũng phải quỳ gối trước uy thế của nhà Ngô. Đây là đòn đánh vào danh dự, thứ mà bà Triệu coi trọng hơn cả mạng sống. Sử liệu không ghi lại đêm cuối cùng trên núi Tùng diễn ra như thế nào, nhưng chúng ta có thể cảm nhận được sức nặng của nó. Người phụ nữ ngoài đôi mươi ấy, người từng thề chém cá kình ở Biển Đông, lúc này đang đứng trước một lựa chọn mang tính lịch sử. Bà hiểu rằng nếu chọn chiến đấu đến cùng, quân Ngô có thể phanh thây thi thể bà để thị uy, dùng nó như một công cụ răn đe dân chúng trong một thời gian dài. Nhiệm vụ quân sự của bà đã kết thúc, nhưng nhiệm vụ bảo vệ biểu tượng thì chỉ mới bắt đầu. Bà cần một cái chết sạch, một cái chết khiến kẻ thù không thể chạm vào, một cái chết để bà mãi mãi là một vương giả không khuất phục. Trong giờ khắc quyết định, bà Triệu đã chọn cách tuẫn tiết. Sự ra đi của bà khiến chiến trường lặng đi. Không có một cuộc đầu hàng nhục nhã, cũng không có một lễ diễu hành chiến thắng nào dành cho Lục Dận. Đó là một hành động quân sự cuối cùng đầy kiêu hãnh. Bằng cách tự kết liễu, bà đã tước đi chiến thắng cuối cùng của Lục Dận, sự hả hê của kẻ chiến thắng trước một tù binh vĩ đại. Lục Dận có thể chiếm được ngọn núi, nhưng hắn trắng tay trong việc bắt giữ linh hồn của cuộc khởi nghĩa. Những người lính cuối cùng, thay vì đầu hàng để giữ mạng, đã chọn cách chiến đấu đến hơi thở cuối cùng xung quanh nơi bà ngã xuống. Họ không chiến đấu để thắng một cuộc chiến đã mất. Họ chiến đấu để bảo vệ sự thiêng liêng của một huyền thoại vừa mới hình thành. Lục Dận thu quân, khói lửa tan đi và núi Tùng trở lại với vẻ tĩnh lặng của nó. Trong sổ sách của nhà Ngô, cuộc nổi dậy năm 248 đã bị dập tắt. Nhưng Lục Dận không biết rằng, ngay khi bà ngã xuống, một cuộc chiến khác lại bắt đầu. Một cuộc chiến trong tiềm thức, nơi người Việt sử dụng hình ảnh bà chúa mặc áo giáp vàng để nuôi dưỡng một ngọn lửa âm ỉ qua nhiều thế hệ. Sau khi cuộc nổi dậy bị dập tắt, trong một số ghi chép phía Bắc, tiêu biểu như cuốn Giao Châu Ký, hình ảnh bà Triệu bị mô tả lệch đi với những chi tiết kỳ dị về ngoại hình. Nhưng nếu nhìn thấu qua lớp sương mù của sự xuyên tạc, chúng ta sẽ thấy một nỗi sợ hãi ẩn giấu. Tại sao một đế chế lại phải tốn công sức bôi nhọ một người phụ nữ đã khuất? Câu trả lời rất đơn giản. Vì họ không thể hiểu được sức mạnh nào đã khiến một người phụ nữ ngoài đôi mươi làm rung chuyển bộ máy cai trị của họ. Việc biến bà thành một thực thể khác thường là cách để họ phủ nhận một sự thật rằng đó là một con người bằng xương bằng thịt, chiến đấu bằng một lý tưởng vô cùng con người, sự tự do. Lục Dận thu quân về Kiến Nghiệp với đầy ắp chiến lợi phẩm, nhưng hắn đã để lại một Giao Châu rất khác. Trước năm 248, sự phản kháng chỉ là những đốm lửa rời rạc của các hào trưởng. Sau bà Triệu, ngọn lửa ấy đã có một biểu tượng để bám vào. Lục Dận có thể dùng vàng bạc để mua chuộc lòng người lúc sống, nhưng hắn hoàn toàn bất lực trước sự tôn thờ của dân chúng dành cho bà khi bà đã nằm xuống. Những đền thờ trên núi Tùng, những giai thoại về vua bà không chỉ là tín ngưỡng, đó là một hình thức kháng chiến văn hóa. Qua nhiều đời về sau, mỗi khi người Việt cần một điểm tựa để đứng lên chống lại siêu cao thuế nặng hay sự đồng hóa, họ lại nhìn về hình ảnh người phụ nữ giáp vàng trên lưng voi. Lục Dận đã thắng một ván bài chính trị, nhưng nhà Ngô đã thua trong cuộc chiến giành lấy linh hồn của vùng đất này. Cuộc khởi nghĩa của bà Triệu chỉ kéo dài vỏn vẹn 6 tháng, một khoảng thời gian ngắn ngủi nếu so với 1000 năm Bắc thuộc. Nhưng giá trị của nó không nằm ở thời gian mà nằm ở cường độ. Bà đã chứng minh rằng, ngay cả trong thời kỳ tăm tối nhất, khi một đế chế đang ở đỉnh cao quyền lực,
thì khát vọng độc lập vẫn có thể bùng phát mạnh mẽ. Một nếp khí tiết đã được hình thành và trở thành mạch ngầm chảy suốt trong tâm thức người Việt. Nó âm ỉ qua thời kỳ của Lý Bôn cho đến tận khi Ngô Quyền chính thức chấm dứt nghìn năm đô hộ trên sông Bạch Đằng. Bà Triệu không phải là người kết thúc cuộc chiến. Bà là người xác lập tiêu chuẩn cho khí tiết của một dân tộc. Không hàng phục, không thỏa hiệp trước sự mua chuộc. Chúng ta thường chỉ tôn vinh những người chiến thắng cuối cùng, nhưng lịch sử đôi khi được định hình bởi những người thất bại vĩ đại. Bà Triệu ra đi trên núi Tùng không phải là dấu chấm hết, mà là một sự hồi sinh. Bà để lại một bài học đắt giá cho mọi kẻ đô hộ. Bạn có thể chiếm được ruộng đất, có thể mua được các hào trưởng, nhưng bạn không bao giờ sở hữu được một dân tộc có những biểu tượng không thể mua bằng vàng. Người phụ nữ ngoài đôi mươi ấy đã chọn cái chết để bảo vệ danh dự, và chính lựa chọn đó đã khiến bà sống mãi. Năm 248 không chỉ là một mốc thời gian của một cuộc nổi dậy bị dập tắt, mà là năm của một lời khẳng định. Người Việt có thể bị đánh bại về quân sự, nhưng không dễ bị khuất phục về ý chí. Nhà Ngô đã dập tắt được một cuộc nổi dậy, nhưng họ đã vô tình thắp lên một biểu tượng. Cảm ơn bạn đã cùng Sử Việt Chưa Kể đi chọn hành trình để lật lại hồ sơ về Lệ Hải Bà Vương. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng sự thật lịch sử đôi khi còn kịch tính và tàn khốc hơn bất kỳ bộ phim điện ảnh nào. Nếu bạn cảm thấy những phân tích thực tế này giúp bạn hiểu sâu hơn về khí tiết của cha ông, hãy để lại một bình luận, chia sẻ cảm nhận của mình. Đừng quên nhấn like, đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ những hành trình giải mã tiếp theo trên kênh. Hẹn gặp lại bạn trong những chương tiếp theo của Dòng Máu Lạc Hồng.